Chỉ trong vòng vài năm ngắn ngủi, hàng triệu người Trung Quốc đã bị làm nhục, tra tấn, thậm chí bị giết chết, nhưng không phải bởi kẻ thù ngoại bang mà bởi chính con cháu, học trò và hàng xóm của mình. Những kẻ gây ra tội ác kinh hoàng này mang tên Hồng Vệ binh. Những thiếu niên tuổi đời chưa đầy 20 mang băng đỏ trên tay đã trở thành biểu tượng của một trong những tội ác kinh hoàng nhất thế kỷ 20. Họ đốt sách, phá chùa chiền, hành hình trí thức, làm nhục người già và thủ tiêu những người bị cho là phản động, tư sản hay đơn giản chỉ vì ăn mặc không hợp ý đám đông. Điều này đã trở thành một vết nhơ không thể xóa mờ trong lịch sử Trung Quốc. Vậy sự thật đằng sau hành động dã man ấy là gì và số phận của Hồng Vệ binh sau cách mạng văn hóa ra sao? Các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu qua video hôm nay nha! Hồng Vệ binh là ai? Những đứa con của cách mạng văn hóa. Vào ngày 1 tháng 10 năm 1949, tại quảng trường Thiên An Môn lịch sử, Mao Trạch Đông đã tuyên bố thành lập Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Sau đó ông dẫn dắt đất nước qua hàng loạt các cuộc xung đột, từ sáp nhập Tây Tạng, tham gia chiến tranh Triều Tiên, đến đối đầu với Đài Loan. Sau khi tình hình nội bộ dần ổn định, Mao Trạch Đông bắt đầu một chương trình đầy tham vọng mang tên Đại nhảy vọt. Mục tiêu là đưa Trung Quốc đuổi kịp và vượt mức Anh trong vòng 15 năm, thậm chí chỉ trong vòng vài năm, đặc biệt trong sản lượng thép và nông nghiệp. Đây không đơn thuần là một chính sách kinh tế, mà là một canh bạc chính trị khổng lồ. Mao muốn chứng minh rằng con đường xã hội chủ nghĩa của Trung Quốc vừa vượt trội phương Tây, vừa hơn hẳn Liên Xô. Với khẩu hiệu trên đời không có việc gì khó, chỉ sợ người không dám làm, chiến dịch đã được triển khai khắp cả nước. Người dân bị huy động sản xuất gang thép bằng lò nung tự tạo, còn nông dân thì bị ép vào các công xã nhân dân. Trong khi chỉ tiêu được đẩy lên trời thì sản lượng thực tế sụt giảm thảm hại. Nhưng vì sợ hãi quyền lực tuyệt đối của Mao nên không ai dám báo cáo sự thật. Cán bộ địa phương thi nhau thổi phồng sản lượng lúa, khiến cho Trung ương tin rằng đất nước đang thừa gạo. Kết quả là hàng triệu tấn lương thực bị trưng thu, đưa ra nước ngoài hoặc là dùng để nuôi quân đội, trong khi nông dân chết đói ngay trên chính đồng ruộng mà mình cày cấy. Từ năm 1959 đến năm 1961, ước tính từ 30 cho đến 45 triệu người thiệt mạng, nhiều làng mạc bị xóa sổ và nạn ăn thịt người xuất hiện ở một số tỉnh. Đó không còn là một thất bại chính trị mà là thảm họa nhân đạo lớn nhất thế kỷ 20. Sau cú sốc đại nhảy vọt, quyền lực của Mao bị suy giảm nghiêm trọng. Những người như Lưu Thiếu Kỳ và Đặng Tiểu Bình lên nắm vai trò điều hành thực tế. Họ triển khai các chính sách sửa sai như là nới lỏng quản lý, khuyến khích sản xuất cá thể, cho phép một số yếu tố thị trường quay lại. Lần đầu tiên kể từ năm 1949, Trung Quốc có dấu hiệu ổn định trở lại. Nhưng điều này lại khiến cho Mao Trạch Đông cảm thấy bị đe dọa. Ông ta tin rằng Trung Quốc đang trượt dần sang con đường tư bản chủ nghĩa và chính nội bộ lãnh đạo xuất hiện những kẻ phản bội, nguy hiểm hơn bất kỳ kẻ thù bên ngoài. Mao không thể chấp nhận vai trò biểu tượng đơn thuần mà muốn trở lại là người cầm lái vĩ đại. Và để làm được điều đó, ông cần một thứ vũ khí hoàn toàn mới, một cuộc cách mạng thứ hai. Nhưng lần này không nhằm vào kẻ thù bên ngoài mà nhắm thẳng vào lũ phản đồ ngay trong đảng, chính phủ, trường học và xã hội. Do đó mà vào ngày 16 tháng 5 năm 1966, Mao phát động đại cách mạng văn hóa giai cấp vô sản, nhưng nó sẽ không dùng tới xe tăng hay súng đạn mà sử dụng lòng cuồng tín, sự sùng bái và nhất là những người trẻ tuổi. Lực lượng này mang tên Hồng Vệ binh hay là Vệ binh đỏ. Họ sinh ra sau cách mạng, cũng không hề biết đến chiến tranh, nhưng lại sẵn sàng chết vì Mao Chủ tịch và giết vì cách mạng. Mao Trạch Đông hiểu rõ một điều rằng, hệ thống quan liêu và các nhà lãnh đạo cấp cao trong đảng không còn trung thành tuyệt đối như trước. Nhiều người trong số họ không chỉ phản đối chính sách cực đoan mà còn ngầm tìm cách kiềm chế quyền lực của ông. Trong bối cảnh đó, ông tìm đến một lực lượng mới, đó là giới trẻ. Họ chưa bị nhiễm độc tư tưởng tư sản, cũng như không có nhiều trải nghiệm về những thất bại của Mao. Ngược lại, giới trẻ được nuôi lớn trong môi trường sùng bái cá nhân, lớn lên cùng cuốn Hồng Bảo Thư đỏ chói và có niềm tin tuyệt đối vào vị chủ tịch vĩ đại. Vào ngày 29 tháng 5 năm 1966, tại trường trung học thuộc Đại học Thanh Hoa, đơn vị Hồng Vệ binh đầu tiên được thành lập với 7 thành viên.
mục đích là để trừng phạt những lực lượng và cá nhân đi ngược lại với các giá trị do cách mạng văn hóa đề ra. Lực lượng này cứ thế dần mở rộng và trở thành một thế lực không thể coi thường. Đến ngày 1 tháng 8, Mao đích thân viết cho Hồng Vệ binh một bức thư ngỏ bày tỏ sự hậu thuẫn nồng nhiệt và tích cực. Sau đó ông ra lệnh phát sóng các tuyên ngôn của họ trên đài phát thanh quốc gia và công bố trên các tờ nhật báo, ca ngợi lực lượng này giống như những anh hùng thực thụ. Được Mao Trạch Đông ủng hộ, các đơn vị Hồng Vệ binh cứ thế nhanh chóng phát triển khắp Trung Quốc, đặc biệt là tại các thành phố lớn như là Bắc Kinh, Thượng Hải và Trường Sa. Cao trào bùng nổ vào ngày 18 tháng 8 năm 1966. Hôm đó, Mao Trạch Đông xuất hiện trên lễ đài Thiên An Môn, mặc quân phục màu ô liu, đứng uy nghi giữa biển người rực đỏ. Hơn 1 triệu Hồng Vệ binh từ khắp cả nước đổ về Bắc Kinh để tận mắt nhìn thấy người cầm lái vĩ đại. Sự kiện này không đơn thuần là một buổi meeting, mà đó là nghi thức xung phong, là lời tuyên chiến chính thức đối với toàn bộ trật tự cũ của Trung Quốc, từ đảng, chính phủ, trường học, nhà thờ, đền miếu, sách vở đến cả đạo lý tổ tiên. Mao không nói dài dòng, nhưng chỉ một câu ngắn ngủi đã đủ để mở khóa tất cả cơn cuồng loạn phía sau. Tạo phản là đúng. Từ sau ngày này, Mao tiếp tục xuất hiện thêm 7 lần nữa tại quảng trường Thiên An Môn, mỗi lần đều có hàng triệu người tham dự. Qua đó đã tiếp sức, khích lệ và hợp thức hóa vai trò của Hồng Vệ binh như là đội quân tiên phong của cách mạng. Những tội ác khủng khiếp của Hồng Vệ binh. Mao Trạch Đông phát động cách mạng văn hóa để phá tứ cựu, lập tứ tân, hủy diệt toàn bộ tư tưởng cũ, văn hóa cũ, phong tục cũ và thói quen cũ, rồi thay thế bằng những thứ mới. Đi kèm với đó là thanh tứ vận động, tức là làm sạch chính trị, kinh tế, tổ chức và tư tưởng. Trong mắt Mao và những người ủng hộ cách mạng văn hóa, kẻ thù không phải là đế quốc, cũng không phải tư sản nước ngoài, mà là bọn phản động đang ẩn náu trong lòng Đảng, trong các trường đại học, nhà hát, thư viện, viện nghiên cứu và cả trong nhân dân. Họ bị phân thành hắc ngũ loại, bao gồm địa chủ, phú nông, phản cách mạng, phần tử xấu và cánh hữu. Sau đó thêm 4 nhóm nữa để thành hắc cửu loại là phản đồ, gián điệp, trí thức và tẩu tư phái, tức là phái chạy theo con đường tư bản chủ nghĩa. Tất cả đều bị coi là ngưu quý xà thần, ám chỉ họ là thành phần tà ác, xấu xa và hủ lậu. Các mục tiêu đầu tiên là nhiều lãnh đạo cao cấp bị gắn mác đi theo con đường tư bản chủ nghĩa. Trong đó Chủ tịch nước Lưu Thiếu Kỳ bị hành hạ đến chết, tương tự là nguyên soái Bành Đức Hoài và nguyên soái Hạ Long. Còn Phó Thủ tướng Đặng Tiểu Bình, Phó Thủ tướng Tập Trọng Huân, nguyên soái Chu Đức và nguyên soái Trần Nghị cũng bị chỉ trích nặng nề. Theo sau các lãnh đạo là trí thức, nhà văn, nhà sử học, giáo sư, nghệ sĩ, rồi mở rộng ra là giáo viên phổ thông, cán bộ địa phương, những người bị gắn với truyền thống, tôn giáo, văn hóa cũ. Không ai là an toàn nếu bị gắn mác là phản động, phong kiến hay tư sản. Chỉ cần một tờ giấy, một bài viết, một cuốn sách, thậm chí một kiểu ăn mặc cũng có thể bị xem là chứng cứ chống lại cách mạng. Bạn có thể tưởng tượng ra không? Một ngày kia, học trò đánh chết thầy cô, con cái tra tấn cha mẹ, bạn bè đầu tố lẫn nhau và tất cả đều nghĩ rằng họ đang làm điều đúng đắn vì cách mạng và vì Chủ tịch Mao kính yêu. Đó là Trung Quốc trong thời kỳ cách mạng văn hóa. Và ở trung tâm của cơn ác mộng này chính là Hồng Vệ binh, lực lượng thanh niên được Mao Trạch Đông khuyến khích nổi dậy, tạo phản, phá nát mọi quy tắc đạo đức, pháp luật và lương tri. Họ cho rằng phản động có thể tồn tại ngay trong nhà mình, lớp học của mình và phải bị tiêu diệt không thương tiếc. Cái phản động đó có thể là một giáo viên nghiêm khắc, một ông cụ từng là địa chủ hay một bà già mặc áo sẫm màu mà ai đó cho là giống thời của Tưởng Giới Thạch, và chỉ cần một lời hô khẩu hiệu, nạn nhân có thể bị kéo ra giữa đường, đánh đập đến chết mà không một ai dám can ngăn. Những cuộc đấu tố rùng rợn đã trở thành chuyện thường ngày. Các đại hội phê phán được tổ chức khắp nơi. Ở Bắc Kinh, hiệu phó Biện Trọng Vân, một nhà giáo gương mẫu, đã bị chính học sinh của mình dùng gậy sắt đánh đến chết ngay trong sân trường và không ai bị trừng phạt. Tại nhiều nơi, Hồng Vệ binh hành quyết công khai mà không qua xét xử. Chỉ cần bị gắn mác tư sản hay phản cách mạng là coi như đã nhận án tử. Ở Quảng Tây, chỉ riêng năm 1968, đã có hơn 80.000 người bị giết. Nhưng cái chết đó không phải bí mật. Ngược lại, chúng được coi là biểu dương tinh thần cách mạng triệt để. Có địa phương còn treo gan và tim của nạn nhân trong trụ sở để răn đe.
Tội ác không chỉ dừng lại ở thể xác, nó xâm nhập cả vào linh hồn, phá nát mọi mối quan hệ cha con, thầy trò và bạn bè. Hàng nghìn người bị làm nhục một cách có hệ thống với việc bị bắt bò bằng 4 chân ngoài đường, ép liếm giày hồng vệ binh, xưng tội bằng cách tự tát vào mặt mình trước đám đông hoặc là phải xách đá đứng giữa nhiều giờ giữa trời nắng. Đây không còn là cách mạng mà là sự hủy diệt tận gốc bản chất con người. Một trong những tội ác tàn độc nhất nhưng ít được nhắc đến đó là nạn hiếp dâm và lạm dụng tình dục. Nhiều phụ nữ, nhất là vợ của các tri thức, tướng lĩnh bị thất sủng hoặc đơn giản là ăn mặc quá tây đã bị bắt giữ trái phép và trở thành đối tượng xâm hại tình dục tập thể bởi các nhóm hồng vệ binh. Không chỉ bị cưỡng hiếp, họ còn bị quay phim, bị ép tự kiểm điểm vì sống ô dâm và nhiều người trong số đó đã tự tử ngay sau khi bị làm nhục, không bao giờ được đòi lại công lý. Gia đình nạn nhân thì bị bịt miệng, không dám tổ chức đám tang, sợ bị gán mác thương tiếc phản động. Và rồi có những điều còn vượt qua ranh giới đạo đức của nhân loại, đó là ăn thịt người. Theo tài liệu nội bộ của chính quyền Trung Quốc công bố sau này, trong một số huyện thuộc tỉnh Quảng Tây có hàng trăm nghìn người bị giết trong các đợt thanh trừng phản động và ít nhất 421 trường hợp bị biến thành đồ ăn. Nhưng người ra tay không phải là kẻ điên, họ là cán bộ, sinh viên và thanh niên được giác ngộ cách mạng. Những vụ việc ấy được gọi là ăn thịt vì căm thù giai cấp, thứ chính nghĩa méo mó đến mức không ai có thể hiểu nổi. Giữa cơn điên cuồng này, nhiều người đã chọn tự sát. Họ nhảy từ tầng thượng xuống, uống thuốc trừ sâu hay tự treo cổ trong nhà. Nhưng thậm chí sau khi bị chết, họ cũng bị bêu danh là chạy trốn cách mạng hay là kẻ hèn nhát. Gia đình họ không được đưa tang, không được than khóc và cũng không được đặt bàn thờ. Trong mắt hồng vệ binh, cái chết không rửa sạch tội lỗi giai cấp, nó chỉ là một hành vi phản cách mạng cuối cùng. Điều tàn nhẫn nhất là phần lớn những kẻ gây tội ác chỉ là những thiếu niên 13, 14 tuổi được huấn luyện và khuyến khích lừa dối, tố cáo, tra tấn người thân và tất cả được bao bọc bởi một niềm tin sắt đá rằng Chủ tịch Mao vĩ đại không bao giờ sai. Chính vì thế, tội ác được thực hiện với nụ cười và sự phấn khích, như thể đang hành động vì tương lai Trung Quốc. Không chỉ vậy, hồng vệ binh còn thực hiện một cuộc tận diệt văn hóa với quy mô và mức độ tàn phá chưa từng có trong lịch sử quốc gia. Mọi thứ mang hơi hướng cổ hay phong kiến đều bị coi là phản cách mạng. Chỉ cần mặc đồ truyền thống, để tóc dài hay treo tranh thư pháp trong nhà cũng có thể bị quy kết là có tư tưởng bảo thủ. Và thế là hàng triệu ngôi nhà đã bị lục soát, hàng trăm nghìn cuốn sách đã bị đốt, trong khi tranh tượng cổ bị đập nát và nhiều di tích bị phá sập. Điển hình như Lăng Viêm Đế ở tỉnh Hồ Nam và Lăng Hoàng Đế ở tỉnh Thiểm Tây. Cần phải biết rằng, người Hán xưa nay vẫn gọi mình là Viêm Hoàng Tử Tôn, coi Viêm Đế và Hoàng Đế là tổ tiên của mình. Một trường hợp khác là Tam Khổng, tức là Khổng Miếu, Khổng Lâm và Khổng Phủ, ba địa điểm nổi tiếng vì gắn liền với Khổng Tử, người sáng lập ra Nho giáo. Mao tuyên bố rằng lịch sử Trung Quốc là lịch sử của giai cấp bóc lột đàn áp giai cấp bị bóc lột, nên việc phá hủy truyền thống là điều cần thiết để xóa bỏ ý thức hệ phong kiến, củng cố cách mạng vô sản. Mục tiêu cuối cùng là xóa sạch mọi hệ thống giá trị cũ của xã hội Trung Quốc, tất cả phải bị thay thế bằng một thứ duy nhất, đó là tư tưởng Mao Trạch Đông. Hồng vệ binh bị bỏ rơi. Sau khi Mao Trạch Đông phát động cách mạng văn hóa vào năm 1966 và khích lệ giới trẻ thành lập các tổ chức hồng vệ binh, hàng triệu thanh thiếu niên trên khắp cả nước Trung Quốc đã đứng lên phá bỏ tứ cựu, nhưng chỉ sau chưa đầy một năm, phong trào này bắt đầu trượt khỏi tầm kiểm soát và Trung Quốc dần chìm trong hỗn loạn. Ban đầu các nhóm hồng vệ binh cùng chung mục tiêu, phụng sự Mao và đà đảo trật tự cũ, nhưng khi cuộc đấu tranh chuyển sang thanh trừng nội bộ thì từng nhóm lại bắt đầu giành giật quyền lực và cáo buộc lẫn nhau là kẻ giả cách mạng, tay sai tư bản hay cánh hữu cơ hội. Tại nhiều thành phố lớn như là Thượng Hải, Vũ Hán, Trùng Khánh, các nhóm hồng vệ binh chia thành phe phái đối đầu, thường dựa trên nguồn gốc gia đình hoặc là trường phái chính trị. Họ tranh giành quyền kiểm soát nhà máy, trường học, đài phát thanh và cả kho vũ khí, biến các đô thị trở thành chiến trường thực sự. Đến tháng 1 năm 1967, một nhóm cực tả ở Thượng Hải đã lật đổ chính quyền địa phương và tuyên bố thành lập một ủy ban cách mạng mới. Sự kiện này được gọi là Bão Tháng Giêng. Mao Trạch Đông ban đầu tỏ ra ủng hộ, nhưng rất nhanh sau đó ông ta nhận ra là những người trung thành lại có thể trở thành mối đe dọa nếu không còn chịu sự kiểm soát, nhất là một đám đông cuồng loạn như hồng vệ binh. Sau khi Bão Tháng Giêng bùng nổ, nó đã tạo ra một hiệu ứng lan tỏa khắp Trung Quốc, gây ra hàng loạt các cuộc cách mạng và cướp chính quyền ở một số tỉnh, chẳng hạn như ở Sơn Tây,
Thiểm Tây, Quý Châu, Hắc Long Giang và Sơn Đông. Tình hình hỗn loạn ngày càng lan rộng và đến giữa năm 1968, Mao và Quân ủy Trung ương nhận thấy phong trào Hồng Vệ binh không còn phục vụ mục tiêu ban đầu. Giờ đây, cả đất nước bị tê liệt, sản xuất đình trệ, học đường hoang tàn và xã hội bị chia rẽ. Quan trọng nhất, những cuộc đụng độ đẫm máu giữa các phe Hồng Vệ binh đã đe dọa trực tiếp đến sự ổn định của chế độ. Vào ngày 28 tháng 7 năm 1968, Mao chính thức tuyên bố giải tán các tổ chức Hồng Vệ binh. Quân đội được điều động để giành lại quyền kiểm soát, bắt giữ các thủ lĩnh Hồng Vệ binh cực đoan và tái lập trật tự bằng vũ lực. Nhiều người từng là con cưng cách mạng giờ trở thành phần tử gây rối, bị bắt, bị giam hoặc là bị đưa đi cải tạo. Phong trào bị đánh sập từ bên trên, rất nhanh chóng và tàn nhẫn, nhưng không hề có một lời xin lỗi nào từ Mao, cũng không có vinh danh cho những người trẻ từng phục vụ ông một cách mù quáng. Tuy nhiên, cuộc thanh trừng chưa dừng lại ở đó. Mao và các phe cánh nhận ra rằng hàng triệu thanh niên từng tham gia cách mạng văn hóa giờ đây là gánh nặng xã hội. Họ không còn trường lớp, không có việc làm, mất phương hướng và mang tư tưởng cực đoan, và thế là một chính sách mới ra đời, Thượng Sơn Hạ Hương, đưa thanh niên thành thị xuống nông thôn dưới danh nghĩa học tập quần chúng công nông. Năm 1968, hơn 17 triệu thanh niên, trong đó có cả những Hồng Vệ binh từng dương cao ảnh Mao ở quảng trường Thiên An Môn, bị buộc phải rời thành phố, đi về vùng sâu vùng xa, sống đời nghèo khổ giữa các nông dân, cắt đứt hoàn toàn về giáo dục và cơ hội phát triển. Dù vậy, cách mạng văn hóa vẫn chưa thực sự chấm dứt. Nó vẫn kéo dài đến tận năm 1976, khi Mao Trạch Đông qua đời và bè lũ 4 tên bị bắt, nhưng không có ai đứng ra chịu trách nhiệm về tội ác hay là số phận của Hồng Vệ binh. Những người từng tin tưởng tuyệt đối vào vị lãnh tụ vĩ đại để rồi gieo rắc bạo lực nhân danh cách mạng, giờ đây đã bị lịch sử bỏ lại phía sau trong lặng lẽ. Còn Mao Trạch Đông, dù mắc quá nhiều sai lầm nhưng ông lại không bị chỉ trích. Thay vào đó, chính phủ Trung Quốc đổ hết mọi tội lỗi cho Lâm Bưu và tứ nhân bang, bao gồm Giang Thanh, Trương Xuân Kiều, Diêu Văn Nguyên và Vương Hồng Văn. Họ bị coi là lực lượng phản cách mạng và chịu hết trách nhiệm trong 10 năm thảm họa. Nhưng tại tòa, Giang Thanh, vợ của Mao Trạch Đông và cũng là người đứng đầu tứ thân bang, đã không chịu nhận tội, mà bà ta còn dõng dạc tuyên bố: "Tôi chỉ là con chó của Mao Trạch Đông. Mao bảo tôi cắn ai thì tôi cắn người đó." Một thế hệ bị lãng quên. Khi Mao Trạch Đông qua đời vào năm 1976 và tứ nhân bang bị bắt giữ, chính quyền mới, đứng đầu là Đặng Tiểu Bình, đã lật lại toàn bộ di sản của cách mạng văn hóa, gọi đó là thảm họa 10 năm. Từ đây, hàng loạt các cựu Hồng Vệ binh bỗng dưng trở thành kẻ có quá khứ đen. Giờ phải đối mặt với sự khinh miệt của xã hội, bị đuổi khỏi trường học, không được vào đảng, không được tuyển dụng và có nguy cơ bị cô lập cả đời. Một số Hồng Vệ binh đã tự sát, một số viết hồi ký để sám hối, còn phần lớn chọn im lặng, sống như những cái bóng giữa xã hội đang thay đổi chóng mặt. Nhiều người sống nghèo khổ, không được công nhận, cũng không được tha thứ. Trong suốt những thập kỷ sau đó, Trung Quốc không khuyến khích bàn luận công khai về Hồng Vệ binh, cách mạng văn hóa hay vai trò của Mao Trạch Đông. Đây được xem là vấn đề nhạy cảm chính trị. Một số bộ phim như Phải Sống của Trương Nghệ Mưu hay là Cánh Diều Xanh của Điền Tráng Tráng đều bị cấm chiếu. Riêng tác phẩm Bà Vương Diệt Cơ của Trần Khải Ca vẫn được phát hành, nhưng đã bị cắt bỏ nhiều cảnh liên quan đến đấu tố và đồng tính, cũng như không được chiếu rộng rãi trên truyền hình. Bước sang thế kỷ 21, chính phủ Trung Quốc đã dỡ bỏ một số hạn chế. Hơn nữa, một số Hồng Vệ binh đã quá già và luôn sống trong đau khổ vì đã làm hại những người tốt, nên họ đã viết thư xin lỗi thầy cũ, bạn cũ hoặc là đứng trước máy quay để công khai sám hối. Như vào tháng 1 năm 2014, các học sinh của trường trung học thực nghiệm thuộc Đại học Sư phạm Bắc Kinh đã chính thức ngỏ lời xin lỗi tới các giáo viên của mình vì những gì họ đã gây ra trong làn sóng bạo lực vào tháng 8 năm 1966 khi hiệu phó của trường là cô Biện Trọng Vân đã bị các học sinh đánh đập đến chết. Tuy nhiên, những cử chỉ như vậy thực sự rất hiếm. Đa số lựa chọn lãng quên quá khứ và không muốn nhắc lại chuyện đã qua, dù cho thời kỳ cách mạng văn hóa đã thay đổi hoàn toàn cuộc đời của họ. Có một lời giải thích là các sự kiện diễn ra trong thời kỳ ấy hỗn loạn đến mức nhiều người cảm thấy mang trong mình gánh nặng kép, khi vừa là hung thủ vừa là nạn nhân. Trong khi đó, một số chỉ dám thừa nhận vai trò của mình.
Ví dụ như trường hợp của Diệp Hướng Trân, con gái của nguyên soái Diệp Kiếm Anh, người từng thảo luận các trải nghiệm của gia đình trên truyền hình. Trong giai đoạn đầu của cách mạng văn hóa, bà đóng vai trò kép khi vừa là con gái của một vị tướng rất nổi tiếng, vừa là thủ lĩnh phong trào nổi loạn tại trường đại học nghệ thuật ở thủ đô. Bà phàn nàn rằng mình đã quá nổi tiếng, quá tích cực và quá căng thẳng vào thời điểm đó. Diệp Hướng Trân kể lại chi tiết cách mà Giang Thanh đã bức hại gia đình Diệp Kiếm Anh và những đứa con họ Diệp đã phải chịu đựng như thế nào. Tuy nhiên, bà chỉ nói 58 từ về vai trò thủ lĩnh Hồng Vệ binh của mình mà không có lời giải thích về việc bà đã gia nhập như thế nào, đã làm những cái gì có liên quan đến việc tra tấn thể xác hay là bức hại người khác hay không. Bên cạnh đó, vẫn có những kẻ phủ nhận trách nhiệm, cho rằng họ chỉ làm theo lời Mao. Một số còn gọi đó là ngày xưa tốt đẹp khi mà họ có thể đi khắp đất nước như những người có đặc quyền mà không ai dám ngăn cản. Theo đó, Bảo Phác, một tác giả trưởng thành ở Bắc Kinh nhưng hiện sống tại Hồng Kông, đã bày tỏ quan điểm rằng mọi người đều cảm thấy mình là nạn nhân. Nếu nhìn vào họ, bạn sẽ thắc mắc rằng mày đã làm cái quái gì vậy? Tất cả là lỗi của người khác, mày không thể đổ hết mọi tội lỗi cho Mao Trạch Đông được. Đúng là ông ta có trách nhiệm, ông ta là kẻ chủ mưu, nhưng để tàn phá toàn bộ đất nước đến mức như vậy thì cả một thế hệ phải nhìn nhận lại. Đáng tiếc là chưa từng có một phiên tòa nào xét xử chính thức những tội ác do Hồng Vệ binh gây ra. Chính quyền cũng không bao giờ chính thức xin lỗi nạn nhân, khiến cho nhiều nỗi đau vẫn còn âm ỉ cho đến tận ngày hôm nay. Hơn nữa, số lượng nạn nhân trong giai đoạn cách mạng văn hóa cũng gây ra nhiều tranh cãi. Theo tuyên bố của nguyên soái Diệp Kiếm Anh, có 683.000 người thiệt mạng ở các thành phố, 2.500.000 người chết ở nông thôn, cộng với 123.700 người qua đời do đấu tranh bạo lực, 115.500 người chết do các phiên đấu tranh và giam cầm. Ngoài ra còn có 557.000 người mất tích. Như vậy có tổng cộng 3.420.200 người thiệt mạng. Nhưng đó là chưa kể đến những người bị đưa đến các trại cải tạo lao động. Họ có thể bị bức hại mà không ai biết. Nhà nghiên cứu Rudolf Joseph Rummel ước tính, từ năm 1964 đến năm 1975, có khoảng 7.700.000 người Trung Quốc đã bị giết, cùng với 1.500.000 người qua đời do đói kém và xung đột dân sự, khiến cho tổng số là 9.200.000 người thiệt mạng. Ngoài ra, có khoảng 3 triệu đảng viên đã bị kỷ luật và cầm tù, cùng với khoảng 60% đảng viên bị khai trừ, nhiều người trong số họ phải lao động nặng nhọc trong suốt thời gian này. Ngoài ra, các trường đại học của Trung Quốc bị đóng cửa trong suốt thời kỳ cách mạng văn hóa, khiến cả một thế hệ không được hưởng nền giáo dục đại học. Trong những năm 1980, Tổng bí thư Đảng Cộng sản Trung Quốc là Hồ Diệu Bang đã nói rõ rằng có khoảng 100 triệu người đã phải chịu nhiều đau khổ trong cách mạng văn hóa. Một trong số đó là Phó Thủ tướng Tập Trọng Huân, người đã bị bãi chức và bị bỏ tù, sau đó được đưa về làm việc tại một nhà máy sản xuất máy kéo, trong khi gia đình ông bị phân tán về vùng nông thôn. Nhưng cũng chính trong thời kỳ biến động này đã hình thành nên con người của Chủ tịch Tập Cận Bình, người đang hiện lãnh đạo Trung Quốc. Ông Tập thường nhắc lại rằng sự hỗn loạn như thời cách mạng văn hóa không bao giờ được phép xảy ra lần nữa. Do đó, ông chủ trương kiểm soát xã hội chặt chẽ, từ truyền thông, giáo dục đến mạng Internet. Bản thân Tập Cận Bình cũng sử dụng nhiều biện pháp của Mao Trạch Đông để củng cố quyền lực. Ông xây dựng hình tượng cá nhân mạnh mẽ, với hình ảnh, sách vở, lời nói được tuyên truyền rộng rãi thông qua truyền hình, báo chí và các ứng dụng di động như là Học tập cường quốc. Thậm chí, tư tưởng Tập Cận Bình về chủ nghĩa xã hội đặc sắc Trung Quốc thời đại mới đã được đưa vào hiến pháp Trung Quốc, đồng thời trở thành môn học bắt buộc trong hệ thống giáo dục, từ tiểu học cho đến đại học. Nội dung này được xem là kim chỉ nam cho mọi chính sách đặt Tập ngang hàng với Mao trong lịch sử chính trị Trung Quốc hiện đại. Khi lên án người Nhật Bản thờ ơ về vụ thảm sát Nam Kinh trong Thế chiến thứ hai, các quan chức Trung Quốc đã tuyên bố việc lãng quên quá khứ là phản bội nhân dân. Tuy nhiên, họ lại chưa bao giờ xin lỗi về đại nhảy vọt hay là cách mạng văn hóa. Những thảm họa không chỉ khiến cho nhiều người thiệt mạng hơn mà còn phá hủy đến tận gốc rễ của nền văn minh Trung Hoa. Để so sánh, người Mông Cổ, người Mãn Châu hay cả người Nhật Bản, không ai dám đụng đến lăng mộ của Khổng Tử. Thế nhưng Hồng Vệ binh, những người Hán chân chính lại dám xúc phạm Văn Thánh, nhà sáng lập Nho giáo. Giờ đây, dù chính quyền Trung Quốc thành lập hàng loạt các viện Khổng Tử trên khắp thế giới, tuyên truyền tư tưởng Nho giáo và nền văn minh Hoa Hạ, nhưng liệu có mấy ai tin vào những điều đó khi mà chính bản thân họ còn không tin vào những gì mà mình nói? Và trên đây là số phận của Hồng Vệ binh sau cách mạng văn hóa. Nếu muốn chúng mình làm về đề tài nào, các bạn hãy để lại bình luận bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.